Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác của Johnny nha. So in this video, I'll be doing a test practice, the last part of Unit 10, Rocket Science, of the book Cambridge English, Vocabulary for IELTS Advanced with Answers, from Pauline Cullen. Ở video này mình sẽ làm phần test practice, tức là cái phần cuối cùng của cái bài mà số 10, Rocket Science, khoa học tên lửa, của cuốn sách Cambridge English, Vocabulary for IELTS Advanced, tức là từ vựng cho IELTS nâng cao á, của tác giả là của Pauline Cullen. So basically you should have done this listening section 4 already before you watch this video, okay? Các bạn nên làm cái bài listening section 4 này trước, làm xong hết đi rồi hãy coi cái video này nha. Before you attempt to watch this video, you need to do this listening section 4 first. Finish that. Okay. Because in this video, I'll basically translate the text. I will basically translate so my Vietnamese audience can understand words in their context. And also I'll explain why the answer is the way it is. Okay. Trong video này mình sẽ giải nghĩa cái audio script là sâu sắc để cho các bạn có thể học từ theo ngữ cảnh được tốt hơn. Và giải nghĩa là tại sao cái câu trả lời nó lại chọn cái ý đó mà không phải ý kia. Now, so listening section 4, question 1 to 10. Complete the table below. Write no more than 2 words for each answer. Viết không quá 2 từ cho từng câu trả lời nha, vào từ câu 1, câu 10 luôn. Đây là section 4 của nghe. Cái file số 20 này. This is the file number 20 in the whole thing. And then they talk about teaching physics. Nó nói về chủ đề mà dạy môn vật lý nè. So you can see the 4 column here, experiments. Đây là những thí nghiệm, chỉ có 3 thí nghiệm. There are 3 experiments here. Equipment and method. So, what kind of equipment and method do you need? Mình cần thiết bị và phương pháp gì nè. Result, kết quả thí nghiệm nè. And real world application, những ứng dụng trong đời sống thực tế, trong thế giới thực tế. And then there's a test tip here that I need to read out for you. Có một cái tip để làm kiểm tra ở đây, mình cần phải nói cho các bạn biết. For table completion items, make sure that you read the heading of each column, so you know what information to listen for. And use the other information in each row to help follow the talk. Cho những cái câu mà nó kêu là hoàn thành những cái bảng như thế này, các bạn phải đảm bảo rằng các bạn đọc cái tiêu đề của từng cái cột để mà bạn biết được là nên nghe cái thông tin gì và sử dụng những cái thông tin khác ở trên từng cái hàng để mà giúp các bạn theo sau cái bài nói. Alright, now let me go to the audio script now. Track 20. You will hear a university lecturer giving a talk about teaching physics to children. First, you have some time to look at question 1 to 10. Các bạn sẽ nghe một cái người mà giảng viên đại học cho một cái bài nói về cái chuyện dạy môn vật lý đối với trẻ nhỏ. Thì các bạn có một số thời gian để nhìn vào câu 11, câu 10 để đọc thôi. Now, listen carefully and answer question 1 to 10. Good afternoon, everyone. Today is our final lecture on teaching science, and I'm going to focus on ways of making science, in particular physics, fun for children. Chào buổi trưa, buổi chiều các bạn. Ngày hôm nay là cái bài giảng cuối cùng về chuyện dạy môn tự nhiên, dạy các môn khoa học. Và tôi sẽ tập trung vào những cái cách để mà làm cho cái khoa học, đặc biệt là môn vật lý, trở nên vui thú đối với trẻ nhỏ, vui vẻ, vui thú, thích thú đối với trẻ nhỏ. The concepts of physics can be very difficult for children to understand, but they can also be really exciting. Những cái khái niệm của môn vật lý á, nó có thể rất khó cho trẻ nhỏ để hiểu được, nhưng mà chúng cũng có thể cực kỳ là mang tính thú vị. Chứ là chúng ở đây chính là những cái concept of physics này. They here stand for the concept of physics, can be really exciting. I'm going to describe 3 different experiments you can use in a classroom to help show children not only how exciting, but also how useful physics can be.
Tôi sẽ miêu tả 3 cái thí nghiệm khác nhau mà các bạn có thể sử dụng ở trong cái phòng học để mà giúp cho trẻ nhỏ thấy được là nó không chỉ là thú vị mà nó cũng hữu ích nữa. Để show rằng là cái môn vật lý nó có thể không chỉ hữu dụng mà nó còn hữu ích, nó không chỉ mà thú vị mà còn hữu ích nữa. The first one is based on what's known as the Brazil nut effect. Cái thí nghiệm đầu tiên thì được dựa vào cái được biết đến như là cái hiệu ứng về cái quả hạch hay là những cái hạt của Brazil. Physicists wondered why large Brazil nuts end up at the top of a jar of mixed nuts. Những nhà vật lý tự hỏi tại sao những cái quả hạch hay là những cái hạt lớn của Brazil cuối cùng nó lại nằm ở phần bên trên của một cái hũ mà đầy những cái hạt được trộn lẫn với nhau. To demonstrate this, you need a jar, a marble and some sand. Để mà biểu đạt điều này, các bạn cần một cái lọ, cái hũ, một hòn bi và một số cái hạt cát. So basically, this one answer question number 1. Put a marble and some sand in a jar and shake. Đặt một cái hòn bi và một số cái hạt cát, sand, trong một cái hũ và sau đó là lắc lên and shake. You put the marble and the sand in a jar and get the student to predict what will happen to the marble if they shake the jar. Các bạn đặt cái hòn bi và cát vào trong cái hũ này và cho các sinh viên học sinh đoán được điều gì sẽ diễn ra với cái hòn bi nếu mà họ lắc cái hũ. As the marble is denser than the sand, they will make the same assumption as the physicists, that the marble will sink to the bottom. Bởi vì khi mà cái hòn bi á, nó đậm đặc hơn là cái cát, thì họ cũng sẽ làm một cái giả định y chang như là những người sẽ có một cái sự mà khẳng định giả định y chang như là những người mà nhà vật lý rằng cái hòn bi nó sẽ chìm xuống dưới đáy. So this is in fact, no matter how much they shake it, the marble will remain at or near the bottom of the sand. Thực sự thì không cần biết là họ có lắc nó bao nhiêu thì cái hòn bi nó sẽ nằm ở đó hoặc là gần cái phần bên trên của cái cát đó. This is because the sand and the marble both move up and down. Đây là bởi vì cái cát và cái hòn bi nó đều đi lên đi xuống cả. So this one give information about number 2 here. Students assume the marble will sink, but the opposite is true. Sinh viên học sinh thì là coi như là cái hòn bi nó sẽ chìm xuống, sink, nhưng mà cái điều đối nghịch là đúng. So the opposite here is that the marble will remain at the top or near the top of the sand. Cái điều đối nghịch nó là cái hòn bi nó lại không có chìm xuống dưới mà nó lại nằm bên trên hoặc là gần trên. With each shake, the sand fills in the space below the marble before it falls. Với mỗi một cái lần lắc thì cái hạt cát á, nó lấp đầy cái khoảng trống bên dưới cái hòn bi trước khi mà nó rơi. I think it always helps to increase interest in science if you can show that it has a real world application. Tôi nghĩ là nó có thể luôn luôn hữu ích để mà gia tăng cái sự hứng thú về khoa học nếu mà các bạn có thể show ra được rằng có thể chỉ ra được rằng nó có những cái ứng dụng thực tế trong cuộc sống. In this case, the scientists realized that if powdered medications of different density are mixed together, they may in fact not mix in evenly. Trong trường hợp này, những nhà khoa học nhận ra rằng nếu mà những cái thuốc mà được tán nhỏ thành bụi, thành bột á, thuốc mà tán thành bột á, những cái thuốc mà được nghiền thành bột á, của những cái độ đậm đặc hay là khối lượng riêng, trọng lượng riêng, khối lượng riêng khác nhau, density, độ đậm đặc hay là khối lượng riêng khác nhau mà nó được trộn lẫn với nhau thì những cái thuốc đó có thể là nó không có
trộn lẫn một cách đồng đều nhau thực tế đâu. So they now take density into account. Vì vậy thì bây giờ họ, tức là những nhà khoa học này, so they, here's the scientists, họ bây giờ họ đã tính vào luôn cái khối lượng riêng nữa. So this one gives information about number 3, making sure something made of powders are accurately mixed. Powders. So of course number 3 is medication or medications with S. Đương nhiên số 3 nó sẽ là đảm bảo những cái thuốc mà được làm bằng bột. Được làm bằng bột thì nó được trộn lẫn một cách chính xác. Số 3 phải là medication mới đúng. Ứng dụng thực tế nè. Medication có thể có S, có thể không S nha. Okay, now, the second experiment is always fun, as it involves a balloon. Cái thí nghiệm thứ hai nó luôn luôn là rất là vui, bởi vì nó bao gồm một cái trái mà bong bóng. You also need a pen and some sticky tape. Các anh chị cũng sẽ cần một cái pin là cái a pin is basically something that you use to stick paper into the board, right? Nó giống như một cái pin là một cái đồ ghim giấy vào trong cái bảng đó. Và một số cái băng dính, sticky tape. First you inflate the balloon and then you put sticky tape on it, but don't tell the student you've done this. Đầu tiên các bạn inflate the balloon. Đầu tiên các bạn thổi cái trái bong bóng này, và sau đó các bạn đặt cái băng dính lên đó, bạn dán băng dính lên đó, nhưng mà đừng có nói cho những sinh viên học sinh rằng các bạn đã làm điều này. Now, ask the student what makes a balloon burst. Bây giờ hỏi sinh viên học sinh rằng điều gì làm cho cái trái bóng đó nó bị bể ra. Okay, so this one give information about number 4. Chỗ này số 4 nè. A balloon, a pin and some sticky tape. Sticky tape. Đương nhiên số này là sticky tape rồi. Pierce the balloon with a pin. Và sau đó là đâm thủng cái trái bóng này với lại cái ghim á, cái pin. Most people assume balloons make a loud bang when the air is released through a hole. Phần đông con người ta coi như rằng những cái trái bóng á, những cái trái bóng á, nó tạo ra một cái tiếng nổ lớn khi mà không khí được thả ra thông qua một cái lỗ. So basically this one gives information about number 5. Students believe balloon make a loud noise when the air is released. Đương nhiên rồi, sinh viên học sinh sẽ tin rằng những cái trái banh này nó tạo ra một cái tiếng nổ rất là lớn khi mà không khí được thả ra, không khí được thoát ra. So this is the only possible answer when the air is released through a hole. So this one is when the air is released. Đương nhiên chỗ này chữ release là chữ duy nhất mà điền vào đây được rồi. There is no loud bang. Không có tiếng nổ lớn nhưng mà lại không tiếng nổ lớn. However, if you pierce the balloon through the sticky tape, instead of bursting it, the air will leak out quietly and slowly. Tuy nhiên nếu mà các bạn đâm thủng trái bóng thông qua cái lớp mà băng dính, thì thay vì là nó burst, nó phá bể ra, thì là cái không khí nó sẽ xì hơi ra, nó leak out, nó xì hơi ra, nó rò rỉ ra một cách rất là yên lặng và chậm rãi. So it can be the air escaping that cause a noise. Cho nên là nó không phải nào mà nó là những cái khí mà nó thoát ra mà nó gây ra cái tiếng ồn đó được. So there's no loud bang. Yeah. And then real world application. Instead, physics has shown us the loud bang occurs because the hole expands rapidly, forming a catastrophic crack. Thay vào đó, vật lý đã chỉ chúng ta biết được rằng cái tiếng nổ lớn này nó gây ra bởi vì cái lỗ
nó mở rộng ra một cách rất là nhanh chóng, tạo ra một cái tiếng crack, một cái tiếng mà xé, giống như là nghe như là một cái tiếng mà xé toạc ra, rất là to lớn, rất là thảm họa, nghe như rất là kinh khủng. You can also tell your student when a balloon does burst open, it does so faster than the speed of sound. So the loud bang you hear is actually a sonic boom. Các bạn có thể nói cho sinh viên, học sinh của các bạn, khi mà cái trái banh nó bị bể ra thì nó làm điều đó nhanh hơn là vận tốc của âm thanh. Cho nên là cái tiếng nổ mà lớn như vậy các bạn nghe được thì thực sự nó là một cái tiếng sonic boom, tiếng nổ của âm thanh, phá vỡ bức tường âm thanh đó. Sonic boom. In the real world, this principle is used to test different materials to see how elastic they are and how much stress can be put on them. Trong thế giới thực sự, cái thuyết này được sử dụng để mà kiểm tra nhiều cái loại vật liệu để mà thấy được là nó đàn hồi như thế nào và có thể đặt được bao nhiêu cái áp lực lên chúng. So basically this one gives information about number 6, checking how elastic a material is. Because here you can only put an adjective, right? Cái chỗ này là how gì đó là phải điền vào tính từ. But the only adjective suitable here, it's elastic, isn't it? How elastic? There you go. But stress here is not an adjective, it's a noun. So you can only put elastic. Cái chữ elastic này là cái chữ duy nhất mà nó là tính từ phù hợp để điền vào đây thôi. Còn cái chữ stress nó là danh từ mà, cho nên phải điền elastic. Checking how elastic a material is. Kiểm tra một cái vật liệu nó đàn hồi bao nhiêu. And then number 7, arm something. Moment. The next experiment is called the arm engine. And for this one, you need a chair that can swivel or rotate and some small hand weights. Cái thí nghiệm tiếp theo được gọi là cỗ máy cánh tay, the arm engine. Và cho cái thí nghiệm này các bạn cần một cái ghế mà nó có thể xoay hoặc là nó chuyển động hoặc là nó lắc lư được. Và một vài cái tạ bằng tay nhỏ, tạ tay nhỏ. Một số cái tạ tay, cái tạ cầm tay nhỏ. So number 7 is of course arm engine. Số 7 đương nhiên là arm engine rồi. So a swivel chair and hand weights. This is a great experiment for demonstrating an important principle of energy and momentum. Đây là một cái thí nghiệm rất là tuyệt để mà bày tỏ miêu tả lên một cái lý thuyết quan trọng về năng lượng và quán tính. Ask one of your students to sit on a chair holding the weights in their hand. Yêu cầu một trong những sinh viên học sinh của các bạn ngồi trên một cái ghế và cầm cái tạ đó ở trong tay của họ. Then get another student to spin the chair as fast as they can. Và sau đó kêu một sinh viên khác xoay cái ghế nhanh càng tốt. And then this one is student hold the weights and spin on the chair. Cái này là sinh viên giữ cái tạ và sau đó là xoay cái ghế nè. Where's that? Thanks to the weights, the student sitting in the chair will be able to control their own speed. Nhờ vào những quả nặng, cái học sinh mà ngồi trên cái ghế sẽ có thể kiểm soát được cái tốc độ của riêng cái người đó. If they hold the weights out, they will slow down, and if they hold them close to their body, making themselves narrower, they will accelerate the speed of the rotation. Nếu mà cái bạn này cầm cái tạ đi ra ngoài thì các bạn sẽ chậm lại, và nếu mà các bạn cầm cái tạ gần với lại cơ thể các bạn, làm cho cái cơ thể nó hẹp hơn, thì các bạn đó sẽ tăng cái vận tốc, gia tăng cái vận tốc, sẽ tăng gia tốc của cái chuyển động của họ. So this one, they use the weights to control their speed.
Họ sử dụng những cái quả nặng để mà kiểm soát cái tốc độ của họ, speed. Students can accelerate by making themselves narrower. Sinh viên học sinh có thể tăng gia tốc bằng chuyện làm cho bản thân họ trở nên người hẹp hơn. Accelerate. Be careful, you need to have double C in accelerate. Các bạn bắt buộc phải viết đúng chính tả nha, accelerate 2 chữ C nha. Viết sai chính tả 0 điểm. If you have spelling mistake here, you will get 0 point. Unfortunately, accelerate with double C, okay? Accelerate có 2 chữ C nha, viết sai chính tả 0 điểm á. Accelerate by making themselves narrower. We can observe this principle in the real world in the sport of ice skating, where the skaters manage to spin incredibly fast by tucking their hands in close to their body. So as you can see, chúng ta có thể mà quan sát được điều này, quan sát được cái lý thuyết này trong thế giới thực sự, ở trong cái môn thể thao mà gọi là ice skating, trượt băng, nơi mà những người trượt băng á có thể mà xoay một cách cực kỳ nhanh bằng chuyện mà bỏ cái tay họ vào bỏ cái tay họ vào càng gần cái cơ thể họ càng tốt. So this one, number 10, can be seen in ice skating. Đương nhiên là có thể được nhìn thấy ở môn trượt băng. Can be seen in ice skating. Alright. Alright, so I think that's it, and I hope it was helpful for you. Thank you, and please like, share this video, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads. You can also follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Các bạn có thể like video này, chia sẻ nó với bạn bè của mình, đăng ký kênh YouTube của mình, nhấn vào nút cái chuông bên cạnh chữ đăng ký kênh á, để mà được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể follow theo dõi Facebook mình, nhưng mà nhớ đừng có kết bạn Facebook mình nha các bạn. Cảm ơn các bạn. See you and thank you. See you in my next video. Bye bye.